So during this last session, Cho nên trong cái buổi hội thảo cuối cùng này, I want to talk about the stages marriage goes through. tôi muốn nói về những giai đoạn, những thời kỳ mà hôn nhân của một người sẽ trải qua. Marriage is a process that unfolds over time. Hôn nhân là một quá trình mà theo từng giai đoạn và thời kỳ nó được bày tỏ ra một cách khác nhau. And we don't experience it the same way in all the seasons of life. Chúng ta không có cùng một kinh nghiệm trong mỗi một cái thời kỳ của đời người. And the reason I think this is important to think about, Và cái lý do mà tôi nghĩ rằng đây là một điều quan trọng mà chúng ta phải suy nghĩ tới or to understand, hoặc là phải hiểu biết, is that if you know the stages of marriage, là khi chúng ta hiểu được những giai đoạn của hôn nhân and you find yourself experiencing one or the other of them, và chúng ta phát hiện là mình đã kinh nghiệm một hay là trong những cái nhiều trong những giai đoạn này, you will realize that what you're experiencing is normal. thì chúng ta sẽ hiểu được những gì mà mình đang trải qua có khi nó là những điều rất bình thường. I had my annual checkup with the doctor last week. Tuần trước tôi có một cái buổi khám tổng quát thường niên với bác sĩ của tôi. And he told me everything was normal. Ông ta nói mọi thứ đều bình thường. So is that good news or bad news? Đó là tin tốt hay tin xấu các bạn chứ? Yeah, it's good news. Tin tốt. And so the stages of marriage, there are 4 of them. Có 4 cái giai đoạn ở trong hôn nhân. And they have names. Và mỗi giai đoạn đều có những cái tên riêng. The first one is called the euphoric or emotional stage. Cái giai đoạn đầu tiên là giai đoạn của cảm xúc. The second one has a hard name. Giai đoạn thứ hai có một cái tên hơi khó. It's the disillusionment stage. Đó là cái giai đoạn ảo tưởng. The third stage is the accommodation stage. Giai đoạn thứ ba là giai đoạn gọi là dung hòa. And the fourth one we call mature marriage or sometimes the golden years. Và giai đoạn thứ tư là giai đoạn của hôn nhân trưởng thành hoặc là gọi là những thời kỳ vàng son. And people who are married will go through all 4 of those stages if they are married for a long time. Và tất cả những người nào kết hôn đều phải trải qua cả 4 giai đoạn này nếu mà họ đã kết hôn một thời gian dài. So let me talk about the first stage. Cho nên xin tôi nói về giai đoạn đầu tiên. This is the euphoric stage. Đây là cái giai đoạn của cảm xúc. And it is characterized by great joy and happiness. Nó được diễn tả, nó được đặc thù bởi những cái niềm vui bất tận, những cái niềm hạnh phúc bất tận. By a sense of wonder and unreality. Và người ta dường như lạc vào một trong cõi mộng mơ mà có thể xa rời với thực tế. The young couple is excited because they've actually taken the risk of getting married. Hai người trẻ sẽ rất là hào hứng bởi vì họ đã chấp nhận một cuộc mạo hiểm để kết hôn. And now they are working on fulfilling their dreams and their hopes. Và bây giờ họ làm việc cùng nhau để hoàn thành để đạt được những ước mơ và những hy vọng của mình. And they are excited to see each other. Họ rất là vui được gặp nhau. They come home and find somebody home. Họ về nhà họ thấy có ai trong nhà. They are excited. Họ rất là vui vẻ. They have, as I said, stars in their eyes. Họ trong mắt của họ long lanh ánh sao. And this stage of marriage is a very happy one. Đây là cái giai đoạn rất là hạnh phúc của hôn nhân. It's actually a very important one. Và cũng là một giai đoạn rất quan trọng của hôn nhân. Because it allows two people bởi vì nó cho phép hai người to join their lives together and to negotiate the difficulties with joy. để hiệp hai cuộc đời lại làm một và thương thảo với nhau những cái sự khác biệt để tìm ra hạnh phúc chung. They move into the same space. Họ về cùng một nơi. They figure out domestic duties. Họ phân phối những công việc ở trong gia đình. Many times it means moving away from home from one of them to live with their spouse. Có nhiều lúc đó là một người phải rời khỏi gia đình mình để sống với người phối ngẫu của mình. There's all the trouble and excitement of setting up a household, getting furniture, whatever it is. Gây dựng một tổ ấm, đi tìm bàn ghế, nội thất trong nhà, tất cả những điều này rất là hào hứng. And yet they experience all of that with a degree of excitement. Nhưng mà họ trải qua những cái kinh nghiệm này với một cái niềm vui bất tận trong lòng. And I say to people, enjoy that stage. Và tôi nói với mọi người, hãy thưởng thức giai đoạn đó của hôn nhân. Make it last as long as you can. Hãy kéo dài nó càng dài càng tốt. And everybody wants to know, DT, how long does the stage last? Và mọi người đều thắc mắc, vậy thì mục sư Dave Thomas, cái giai đoạn này nên kéo dài bao lâu? And the answer is it depends how you treat each other. Cái câu trả lời là tùy theo hai người đối xử với nhau như thế nào. I did a wedding for some young people who are friends of mine to this day. Tôi có làm hôn lễ cho hai vợ chồng đó, cũng là những người bạn của tôi cho đến ngày hôm nay. Their euphoric stage lasted 6 hours.
cái giai đoạn đầu của hôn nhân này của họ chỉ có tồn tại 6 tiếng đồng hồ. Because by the time they were ready to go to bed that night, bởi vì sau hôn lễ buổi tối đó, trước khi vào về phòng của mình, they had such a big argument they wondered if they'd made a mistake to get married. Họ cãi nhau rất là lớn, không biết là họ có sai lầm hay không là làm cái sự quyết định kết hôn này. What did you do that for? Và tôi nói với họ, quý vị làm như vậy để làm gì? By the way, they are still happily married. Nhưng mà ngày hôm nay thì tin mừng là họ vẫn còn tốt, hạnh phúc trong hôn nhân. And they have 3 wonderful children. Họ có 3 người con rất là dễ thương. But for them, the euphoric stage, as I said, lasted 6 hours. Nhưng mà cái giai đoạn gọi là mộng mơ đó của họ nó tồn tại có 6 tiếng đồng hồ thôi. But in most cases, it lasts a year or 2 or maybe 3. Nhưng mà có những trường hợp khác thì nó có thể 1 năm, 2 năm, 3 năm. When I talked about this, one woman who'd been married 50 years said that all 50 had been euphoric. Tôi có nói chuyện với một người đàn bà đó nói rằng 50 năm hôn nhân của tôi dường như trong một cõi mộng mơ tốt đẹp đó. And I would say something's wrong there. Và tôi nói ôi chắc có cái gì bất ổn trong đó. She's living in an imaginary world still. Bởi vì bà vẫn còn sống ở trong La La Land hay là trong cái vùng ảo tưởng sức mạnh. One of the most interesting features about this early stage of marriage, một trong những cái điều tốt về cái giai đoạn đầu của hôn nhân này, is that people tend to ignore or minimize their differences. là người ta thường bỏ qua hay là họ không chú trọng những sự khác biệt. And so I use an example Tôi xin đưa một cái ví dụ of a young woman who marries a young man. của một người đàn bà trẻ đó kết hôn với một người đàn ông. And she is one of these people who likes everything to be in its place. Bà là một trong những người mà cái gì cũng thích là nó đâu phải vào trong đó. And so when she thinks of her home, cho nên khi nghĩ về hôn nhân của mình, she thinks of a place where everything is neat, everything's put away, everything's where it's supposed to be. Bà nghĩ về cái gia đình mà cái gì cũng phải nằm đúng vị trí của nó và không được cái gì lạc ra khỏi vị trí của nó. And she marries a young man, nhưng mà bà kết hôn với một người trẻ who pays no attention to details. Nhưng mà anh ta là cái người không có quan tâm những cái chi tiết. And so after they get settled in their home, cho nên sau khi họ về sống với nhau, he comes home from work tired. Anh ta về nhà rất là mệt. And he kicks off his shoes by the door. Anh ta đá cái đôi giày qua cái bên cửa. He throws his jacket on the couch. Quăng cái áo mình lên cái ghế. And he flops down on the chair. Rồi anh ta ngồi xuống cái ghế của mình. And he looks at the newspaper. Và anh ta lấy tờ báo ra đọc. And when he's done with it, he leaves it on the floor. Và khi đọc xong để xuống dưới sàn. And that's all. Và đó là tất cả những gì anh ta làm. And so in her mind she's thinking, vậy thì trong đầu của người phụ nữ này suy nghĩ, well, he must be tired. Ồ, có lẽ vì tâm mệt. And so she minimizes this. Cho nên cô xem nhẹ cái sự này. In fact, she goes and she puts his shoes in the closet. Cho nên cô ra cô dọn đôi giày giùm cho anh ta. She hangs his coat up. Treo cái áo lên. And she picks up the newspaper. Và rồi lụm tờ báo lên. And she gives him a big hug and says, I'm so happy to see you home. Rồi ôm chồng và nói rằng em rất vui vì anh về nhà. And so it goes for 1 month. Rồi 1 tháng như vậy. For 2 months. 2 tháng như vậy. For 3 months. 3 tháng như vậy. And what's happening now in her mind? Và chuyện gì xảy ra trong đầu cổ bây giờ? She's beginning to think, when is this young man going to get with the program? Thì cổ nghĩ trong đầu, anh này chừng nào xong chương trình đây? And so there comes a point. Cho nên đến một cái điểm đó. When he comes in the door and kicks his shoes and throws his jacket. Khi mà anh về nhà đá đôi giày vào trong cánh cửa và quăng áo. She says something. Và cổ nói một lời. And she says, now wait a minute. Cổ nói điều gì? Đợi chút xíu anh. There is a place for shoes. Có chỗ để giày mà. And there is a closet for your coat. Có cái tủ để áo mà. I'm tired of picking them up for you. Can you do it yourself? Tôi rất mệt phải lụm mấy cái này giùm anh làm ơn anh dẹp giùm được không? And he looks at her with surprise and says what? Và ông nhìn cổ ngạc nhiên và ông nói gì bạn cho em biết không? What's your problem? Em bị gì vậy? And so now suddenly the difference is recognized. Giờ này thì sự khác biệt mới được nhận ra. And the person who is offended by the difference, và cái người mà bị tổn thương bởi sự khác biệt đó, is no longer willing to be quiet. Không còn muốn yên lặng nữa. And so now comes the day of negotiation, right? Cho nên giờ đến cái giai đoạn gì? Thảo luận. So you can think about early marriage. There may be many places where there's a difference of some kind. Quý vị thấy trong mỗi cái giai đoạn của hôn nhân sẽ có những cái chuyện như vậy. And over the first 2 or 3 or sometimes 4 years of marriage, those things become known.
Trong những cái năm thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư của hôn nhân, những cái vấn đề như vậy nó phải được xuất hiện và người ta phải nhận ra. And the person who is uncomfortable from that difference, và những người mà cảm thấy không thoải mái về những sự khác biệt đó, loses their euphoria, bắt đầu cảm thấy mất cái cảm giác lâng lâng trên mây của mình. And they say it's time now to do business with the real things. Và họ nói rằng thôi, bây giờ phải nghiêm túc giải quyết những vấn đề này. It's at that point that the marriage begins to shift to stage 2. Thì bây giờ ngay cái thời điểm đó là lúc mà hôn nhân sẽ bước qua giai đoạn thứ hai. Because to one degree or another, bởi vì dầu là lớn hay nhỏ, the person who is upset over the difference, ít hay nhiều, thì cái người mà cảm thấy bất mãn về những sự khác biệt đó experiences some disillusionment. cũng sẽ kinh nghiệm một vài những cái sự gọi là ảo giác. The young woman says, "Well, I didn't think my husband would do that." Người phụ nữ có thể nói, tôi không thể ngờ chồng của tôi sẽ làm như vậy. And I thought that after I mentioned it to him that he would change his ways. Và người đó nói rằng, tôi tưởng là sau khi tôi nói với ông thì ông sẽ thay đổi. And yet he continues in his way. Nhưng mà ông vẫn cứ tiếp tục những cái điều ông làm. And so she experiences some disillusionment. Cho nên cổ bắt đầu cổ cảm giác giống như là cổ bất mãn. I want to say a word about disillusionment. Tôi muốn nói một chút xíu về cái tư tưởng bất mãn đó. If the differences between what you imagine and what you receive are small, nếu mà sự khác biệt giữa những gì mình đã tưởng tượng trước hôn nhân và những gì thực tế nó xảy ra, cái sự khác biệt đó là nhỏ, you will not like the title disillusionment to be applied to your marriage. Quý vị sẽ không thích cái chữ mà gọi là bất mãn được dùng trong cái thời kỳ thứ hai của hôn nhân của mình. I had one young couple scold me. Tôi có một cái cặp vợ chồng trẻ đó gọi là tương đối cũng bất bình với tôi. We've been married for 4 years and we don't have disillusionment. You should never use that word. Và họ nói rằng chúng tôi đã kết hôn 4 năm, chúng tôi không có chuyện gì bất mãn hết. Mục sư không có nên dùng cái chữ bất mãn cho cái giai đoạn thứ hai của hôn nhân. But if in many areas of marriage there's a big difference between what you hope for and what you have. Nhưng mà thật sự ngoài họ ra, đối với trên thực tế của hôn nhân đó, giữa cái mong ước và cái hiện tại nó xảy ra cái khoảng cách nó rất xa nhau. Then you will say disillusionment is a correct word. Thì trong những lúc như vậy, quý vị sẽ nói cái chữ bất mãn là cái chữ chính xác nhất để dùng trong giai đoạn đó của hôn nhân. The second stage of marriage, in my opinion, is the most crucial stage. Nhưng mà trong cái giai đoạn thứ hai này là cái giai đoạn rất quan trọng của hôn nhân theo ý của tôi. Because as I mentioned in the earlier session, như là tôi đã nói trong cái buổi trước của chúng ta, there comes a point where each person quietly holds up what they imagined. Sẽ có một cái giai đoạn mà một trong hai người sẽ thầm lặng giữ trong lòng của mình những sự thất vọng của mình. And they compare it to what they are experiencing. Và rồi lấy những cái điều mình đã mong ước so sánh với cái hiện tại đang đối diện trước mặt. And that's a very important day. Và đó là một cái ngày rất quan trọng. I have a quotation I want to read to you. Tôi có một câu tôi muốn đọc cho bạn chị em. And Tuan, I'm going to read part of it and you can translate. I won't read the whole thing at once, okay? Sure. This author wrote, "There comes a time in every lasting marriage when the roses have faded." Sẽ có một thời điểm trong hôn nhân của chúng ta khi mà những đóa hồng đã nhạt phai. When the music has stopped. Khi âm nhạc đã dừng lại. And the candlelight flickers. Những ngọn đèn cầy trở nên le lói. Looking at each other across the plate of leftover food. Khi mà hai ánh mắt bắt đầu nhìn nhau, ở trên bàn ăn là thức ăn thừa còn lại. You know that the only thing that keeps you going. Lúc bây giờ quý vị sẽ biết rằng cái điều duy nhất để giữ chúng ta tiến tới phía trước trong hôn nhân is the fact that once upon a time, là cái sự thật rằng có một ngày nào đó, in the presence of Almighty God and other witnesses, trước mặt Đức Chúa Trời và trước mặt những người chứng giám, you said to each other, "I do." Chúng ta đã từng nói tôi đồng ý để kết hôn. Now that's kind of a dramatic statement. Đây là một cái lời mang cái tính chất rất là đáng để suy nghĩ. But it's saying what I'm saying. Nhưng mà nó nói lên cái điều tôi muốn nói. That we at some point in early marriage we hold what we imagined against what we are having, what we are experiencing. Ở trong hôn nhân của chúng ta cố gắng để làm sao chúng ta giữ lấy những điều mình mong ước cho hôn nhân của mình và cùng chua xót nhìn cái hiện tại xảy ra. And we make a crucial decision. Và rồi đến lúc chúng ta làm sự quyết định quan trọng. We decide I'm going to stay and work on what's real. Lúc bây giờ chúng ta sẽ quyết định để ở lại để giải quyết cái thực tế. Or the difference is so big I'm leaving. Hay là cái sự khác biệt này quá lớn, tôi bắt buộc phải rời khỏi. And as I say, this decision is made quietly by people. They don't tell each other. Và tôi muốn nói bạn cho em cái sự quyết định này
diễn ra một cách thầm lặng bởi vì người ta không chia sẻ với nhau. And if the decision is that I'm not going to stay to work on this, nếu mà cái sự quyết định là tôi sẽ không ở lại để giải quyết cuộc hôn nhân này, then a process of emotional estrangement begins. thì cái giai đoạn cảm xúc, chúng ta sẽ có những cảm xúc, một chuỗi cảm xúc sẽ xuất hiện. The one spouse begins to grow away from the other one. Và một người bắt đầu sẽ lạnh lùng trong cảm xúc hơn đối với người khác. And more things become issues. Và càng lúc như vậy thì chuyện gì nó cũng có thể xảy ra, và nhiều chuyện bất mãn nó xảy ra nhiều hơn. And I have had people come into my office to Tôi đã tell có me, những người đến gặp trong văn phòng của tôi và nói với tôi. and the last word they say is, I don't think I loved him anyway. Thì có những lúc cái cô đó nói rằng tôi không tin là tôi yêu ảnh, dầu sao tôi cũng không thấy rằng mình yêu ảnh được. Or I don't think I ever loved her anyway. Hoặc là anh ta nói rằng tôi không tin là tôi yêu cô ta được. And when they tell me that, Và khi họ nói với tôi như vậy, I tell them that they are telling me an untrue thing. tôi nói rằng họ đang nói cái điều không có đúng. I said, I will guarantee on the day you got married, tôi nói rằng thật sự cái ngày mà anh hay chị đám cưới, that you were in love. anh thật sự có yêu. But you have conducted yourself in such a way that it has been destroyed. Nhưng mà anh chị đã diễn ra cái hôn nhân của mình, đã sống trong cái hôn nhân của mình trong cái cách nào đó, và đến ngày hôm nay cái tình yêu đó đã bị tiêu diệt rồi. Now I want to be clear that the change from one stage to another is not a clean thing. It's not a sudden thing. Tôi muốn nhấn mạnh một điều là cái sự chuyển tiếp giữa những giai đoạn của hôn nhân không phải là một cái sự chuyển tiếp rõ ràng dễ nhìn thấy. It's kind of the overall flow that you experience in the marriage. Nó như là một cái dòng chảy liên tục ở trong hôn nhân. And if the decision is to leave, as I said, they begin to estrange themselves. Thì nếu mà cái sự quyết định trong cái thời kỳ vỡ mộng, thời kỳ thứ hai đó, lúc bấy giờ người ta quyết định là sẽ rời bỏ đi, thì người ta sẽ tự rút cảm xúc của mình ra, lạnh nhạt với người kia. They finally head for divorce. Và cuối cùng họ sẽ tiến tới ly dị. And it's interesting to me because that stage of disillusionment can last up to about year 8 or 10 in the marriage. Và tôi cũng phát hiện ra là cái giai đoạn thứ hai này có thể kéo tới từ năm thứ 8 đến năm thứ 10 trong hôn nhân. In the days when I was pastoring and people came to me with marital distress, khi mà tôi còn làm mục sư và người ta đến gặp tôi với những vấn đề của hôn nhân của họ đó, I would always ask them, well, how long have you been married? Tôi luôn luôn hỏi họ đã kết hôn được bao lâu rồi. And many of them said something between 8 and 12 years. Và hầu hết những người đó nói với tôi, nhiều người trong số những người đó nói với tôi là khoảng từ 8 đến 12 năm. So I knew immediately và tôi biết ngay lập tức that they had gone through the euphoric stage, là họ đã trải qua giai đoạn nồng nàn của hôn nhân rồi. And they had gotten into the disillusionment stage. Và họ đã đến giai đoạn vỡ mộng trong hôn nhân. And instead of trying to get help to settle the issues, nhưng mà thay vì tìm kiếm sự giúp đỡ để mà giải quyết những vấn đề, they had decided to grow away from each other. Thì họ đã quyết định sẽ lìa xa nhau. And at least the first marriage does not dissolve quickly. Và cuộc hôn nhân đầu tiên không có được giải quyết. Now of course they can make the other decision too. Nhưng mà ngược lại họ cũng có thể làm một sự quyết định khác hơn. They can say, this is what I imagined. Họ có thể nói rằng đây là những gì tôi tưởng tượng. But this is what I'm experiencing. Và đây là những gì tôi đang kinh nghiệm. And the two are not exactly the same. Tuy là hai cái điều này không giống nhau. But I'm going to stay and work on this. Nhưng mà tôi sẽ ở lại để giải quyết cái hiện tại của tôi. I'm going to give up what I imagined. Và tôi sẽ bỏ bớt những điều tôi kỳ vọng. And I'm going to live. Và tôi sẽ ở lại trong hôn nhân của mình. And so that's stage 2 of marriage. It can be a difficult one for people. And I want to say this is that that's the time to get help is early on in stage 2. Cho nên thưa bạn chị em, đây là cái giai đoạn thứ hai, thời kỳ vỡ mộng của hôn nhân, và cái lúc mà để người ta tìm kiếm sự giúp đỡ là càng sớm càng tốt trong cái giai đoạn 2 này. Too many times people wait until they have given up. Có nhiều lúc người ta đợi tới khi người ta gần bỏ cuộc rồi. And then they go to the pastor or somebody basically to say, well, I'm leaving. Rồi họ mới đến gặp mục sư, nó thông báo cho mục sư biết tôi chuẩn bị rời khỏi hôn nhân của mình. And if you try to work with them, và nếu mà quý vị cố gắng để giúp họ, you will discover that the desire or the will to be married is gone. Quý vị sẽ thấy rằng cái ước nguyện mà muốn được kết hôn bây giờ nó không còn nữa. And it becomes very, very difficult to restore that. Và thật sự rất là khó khăn để có thể gọi là phục hồi cái hôn nhân đó. I want to say also a word about resentment. Và tôi cũng muốn nói một chút xíu về cái lòng gọi là cay đắng. You know, resentment is a great poison in a relationship. Đây là một trong những cái điều mà chúng là một những vị thuốc độc
ở trong hôn nhân. And if you come into stage 2 of marriage, Khi chúng ta đến giai đoạn thứ hai của hôn nhân, and you find some difficulties that bring you distress, chúng ta gặp một cái gì đó gây cho chúng ta căng thẳng, and you don't find a way to process them, và chúng ta không tìm cách để giải quyết nó cho đúng, you will find that resentment grows in your soul. chúng ta sẽ cảm thấy sự tức tối, sự ấm ức nó phát triển từ từ trong lòng của chúng ta. And resentment will poison a relationship. Và sự ấm ức đó sẽ hủy hoại cái mối quan hệ của chúng ta. It will destroy the willingness to try and continue. Nó sẽ giết chết cái lòng sẵn sàng muốn tiến tới, bước đi tới trong hôn nhân của chúng ta. So stage 2 can last. I've seen people married 12 years who are still trying to figure out if they're going to negotiate or not. Cho nên cái giai đoạn thứ hai thì có thể kéo tới khoảng, nhiều khi tôi thấy 12 năm. Những người tới 12 năm vẫn còn tìm cách để giải quyết hôn nhân của mình. But the couples that decide to trade what they imagine for what they have, nhưng mà những cái cặp mà sẵn sàng từ bỏ những gì mình mong ước cho những gì để lấy những gì mình đang có, they enter into stage 3 of marriage, thì họ sẽ bước vào giai đoạn 3 của hôn nhân, which is accommodation. là cái giai đoạn dung hòa. And by accommodation I mean they learn to live with the differences. Bởi dung hòa, ý của tôi là hai bên học hỏi, They learn to live with the differences willingly. tìm hiểu và sẵn lòng để sống với những sự khác biệt của nhau. And they learn to do it without being aggravated. Và là họ làm cái điều đó một cách gọi là sẵn lòng. I tell you a story. Tôi muốn kể bạn cho em một câu chuyện. Many years ago I had a couple in my church. They were older people. Nhiều năm về trước tôi có một cái cặp ở trong hội thánh của tôi, họ là một cặp lớn tuổi. She was a quiet, gentle, sweet lady. Cô là một người thầm lặng, hiền hậu và ngọt ngào. She was a joy to be around. Cô là một cái người rất là vui để được bên cạnh. Her husband was grumpy. Nhưng mà chồng của cô là một người lầm bầm. He was cantankerous. Một người tương đối là bốc đồng. He was grumbling all the time. Lúc nào cũng càm ràm, It bực bội. didn't matter what happened, he was grumbling. Không biết chuyện gì xảy ra, ông cũng phàn nàn. Why didn't they do that? Tại sao mấy người này làm như vậy? Tại sao mấy người này không thể làm cách này? Hoặc là họ nên làm như thế này mới đúng. In his own way, he was a good man. Trong cách của mình, ông ta luôn nghĩ rằng mình là người I tốt. learned if I broke down 100 miles from home in my car, tôi biết rằng nếu mà tôi xe hư 100 miles, 100 dặm khác cách nhà, he would have been the first one I called. Nhưng mà anh ta sẽ là cái người đầu tiên tôi sẽ gọi. I would have said, Pastor, I will come and help you. Thì ông ta sẽ nói rằng mục sư, tôi sẽ đến giúp mục sư. And after he picked me up, he would grumble all the way home. Sau khi mà ông giúp thì trên đường ông chở tôi về, ông sẽ lẩm nhẩm cho tôi một trận từ ở đó về đến nhà. And I used to think to myself, và tôi nghĩ trong đầu tôi, how do these two people live together? Làm sao hai người này sống với nhau được? She is a kind, sweet, gentle lady. Cô là một người tử tế hiền hậu. And he is like a pot boiling on the stove all the time. Còn ông là giống như cái nồi nước sôi, grumbling all the time. Nước sôi đốt lửa, nhiều lúc nào cũng nóng cháy. And then I realized something. Rồi tôi phát hiện ra một điều. Because when they used to walk, they'd been married for 60 years, 55 years. Hai người này kết hôn với nhau 55 năm. When they walked along, they would be holding hands. Đi trên đường luôn nắm tay. And I said to myself, DT, pay attention. Và tôi nói, bản thân tôi phải chú ý. These two have accommodated themselves to their differences. Hai người này đã dung hòa và chấp nhận sự khác biệt của nhau. And I was gone by the time they passed away. I didn't see the end of their lives. Khi họ qua đời thì tôi cũng rời khỏi hội thánh đó rồi. But I think he died before she did. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là ông ta chết trước người vợ. And I smiled because I thought to myself, you know, one of the things she misses. Và tôi cười thầm và tôi nói trong đầu, không biết cái điều gì mà cô đó cổ nhớ nhất phải không? She misses her husband's grumbling. Cổ nhớ nhất là cái càm ràm của ông chồng đó. Because she learned as long as my Sam is grumbling. Và bởi vì cô đã học cái cách rằng hễ rằng ông này everything's good. Càm ràm. Everything's good if he's grumbling. Là mọi thứ đều ok. And so the object of difference, cái sự khác biệt lúc bấy giờ, was accommodated. đã được chấp thuận giữa đôi bên. And it became a point of endearment. Her husband was dear to her because he grumbled all the time. Và cái sự khác biệt đó bây giờ nó đã trở thành cái điểm đáng quý, đáng yêu giữa hai người. Now you may think that's odd. Quý vị có thể nghĩ nó hơi kỳ lạ. But you see, she came to understand this man. Nhưng mà quý vị thấy rằng cô ta đã nhận ra, đã hiểu ra. And she realized that his grumbling was not focused on her.
Cô đã nhận ra một điều, cái càm ràm của ông này không phải là tập trung vào cổ. And I will tell you this. Và tôi sẽ nói điều này. If anybody had laid a hand on his wife, they would have had a bad day. Ai mà dám đụng tới vợ ổng là sẽ có một ngày rất là tệ. Because Sam was a big man, he'd been a logger and a truck driver and bởi vì ông Sam là một người lái xe truck lớn. And anybody who harmed his wife would have had a handful. Và ai dám đụng tới vợ ổng tiêu đời. Because he would have explained to them in very plain terms. Và bởi vì that is my dear, you be careful. Và ông ta sẽ giải thích với mấy người đó, đây là người yêu dấu của tôi, cẩn thận nhau. And so although he grumbled a lot, she was safe in his love. Cho nên dầu rằng ông là cái người càm ràm khó chịu, nhưng mà cổ cảm thấy an toàn ở trong tình yêu của ông. And of course, if you have a sweet, gentle partner, there's not much to accommodate yourself to. You just to enjoy. Và ngược lại thì khi mà có một người vợ ngọt ngào, hiền dịu như vậy thì ông có gì để phàn nàn, ông chỉ thưởng thức người vợ của mình mà thôi. But I do wonder what early marriage was like for the woman. Nhưng mà tôi muốn nói cho bạn cho biết hôn nhân như thế nào đối với người phụ nữ. She may have thought she had married a volcano, I don't know. Cổ có lẽ hồi đầu cổ nghĩ là có lẽ cổ đã đám cưới với một cái ngọn núi lửa nào đó. So the point I'm making here, và cái điều tôi muốn nói ở đây, is that when two people decide to work on their differences, khi hai người quyết định để mà giải quyết những sự khác biệt của nhau, they find a way to willingly accommodate to each other. Họ đã tìm một cái cách để có thể sẵn lòng dung hòa để tiếp nhận những sự khác biệt của nhau. And you know, life is very different when you do something willingly as opposed to when you're forced to do it. Và cuộc đời của chúng ta nó có một sự khác biệt rất rõ ràng giữa những điều mà chúng ta sẵn sàng muốn làm và những gì chúng ta bị bắt buộc phải làm. When you do something willingly, it's a joy. Khi chúng ta sẵn sàng làm cái gì thì đó là niềm vui. You don't complain. Chúng ta không phàn nàn. But if it's forced on you, nhưng mà khi bị bắt buộc, then you're angry. Thì chúng ta giận. And so couples learn to accommodate themselves to each other. Thì những cặp vợ chồng này đã học được cái cách để có thể gọi là sống với những sự khác biệt của nhau. I share a story from my own life. Tôi xin chia sẻ một câu chuyện trong chính đời tôi. That is one of the reasons why I love my wife. Và đây là một trong lý do tại sao tôi rất thương vợ của mình. She is a person who likes to plan things. Vợ của tôi là một người thích lên kế hoạch mọi thứ. That 2 weekends from now we will visit somebody. 2 tuần sắp tới đây chúng ta sẽ thăm người này. 2 months from now we'll go and visit her parents. 2 tháng này chúng ta sẽ đi thăm ba mẹ của cô. And then she married a pastor. Rồi cô cưới một người là mục sư. Whose life is sometimes unpredictable. Và cuộc đời người mục sư thường chuyện gì xảy ra tiếp theo không biết được. And she found that a great frustration. Và cô bực bội vì cái điều đó. We would plan to go and visit her parents who lived only 1 hour from where we were living. Khi chúng tôi có lên kế hoạch để thăm ba mẹ của cô sống cách chúng tôi có 1 tiếng đồng hồ. And then I would find out that an old church member had died. I must stay for a funeral. Và rồi thì khi có một ai đó trong hội thánh của tôi qua đời, tôi phải ở lại để dự tang lễ. And so we can't go for the weekend. Và cũng không đi được. And I still remember this very clearly. Và tôi vẫn còn nhớ cái điều này trong đầu của tôi. That happened exactly as I said. A person died and we had to cancel a weekend. Và đúng thật là như vậy, một người tín đồ qua đời và cuối tuần đó chúng tôi phải hủy chuyến đi thăm gia đình. And I remember how unhappy and frustrated my wife was. Và tôi nhớ vợ tôi đã buồn và cảm thấy bực bội như thế nào. And she went and she sat in a chair by the window. Và cô ngồi xuống bên cạnh cửa sổ. And she said to herself. Cô nói với bản thân mình. Look, she said, you like to plan. Talking to herself, you like to plan. Cô nói với chính bản thân cô nói nè. But you are married to a man in a profession where planning is difficult. Và nhớ nè, cô là cái người thích lên kế hoạch, nhưng mà chồng cô làm một cái công việc mà kế hoạch không phải là cái điều lúc nào cũng có thể giữ được. So are you going to spend the rest of your life complaining? Bây giờ cô nói bản thân cô, bây giờ cô dành trọn phần đời còn lại phàn nàn. Or you are going to adjust to the reality and realize. Hay là cô bắt đầu thay đổi để chấp nhận cái sự thật là ổng là như vậy, cái cuộc sự nghiệp của ổng là như vậy. And in that one evening. Và trong chính buổi tối hôm đó. She made that adjustment. Và cô đã làm sự quyết định đó. I was amazed. Và tôi ngạc nhiên. I was amazed. Tôi ngạc nhiên về điều đó. To this day we laugh about that. Cho đến ngày hôm nay chúng tôi vẫn còn cười về cái hành động của well, cô. I could have used a lot of energy being unhappy. Cô nói tôi có thể dùng năng lượng để không hạnh phúc, để cảm thấy bất mãn luôn luôn. She said that evening I realized I love a man whose job doesn't allow the kind of life I want. Nhưng mà ngày buổi tối đó tôi nhận ra một điều. Tôi yêu một người đàn ông mà công việc của người đó không có cho phép tôi sống cuộc đời hoàn toàn như ý mình muốn. And she said I realized if I give that away. Và cô nói rằng nếu mà tôi bỏ cái kỳ vọng đó đi, we can still live a happy life together, which we have done. Thì chúng tôi vẫn có thể sống rất là hạnh phúc với nhau, và đó là điều chúng tôi đã làm. Now, what do you think would have happened if I told a wife sit down and deal with reality? Và nếu mà quý vị nghĩ trong trường hợp đó tôi nói với vợ tôi ngồi xuống
và giải quyết và chấp nhận cái thực tế đi. Face the fact you can't plan anymore. Hãy chấp nhận thực tế là em không được lên kế hoạch nữa. Don't waste your time. Đừng có mất thì giờ. You understand the response would have been very different, Quý vị right? thể thấy rằng phản ứng của cổ sẽ hoàn toàn khác. But she made that adjustment by her own choice. Nhưng mà cái sự chỉnh sửa đó là chính vợ tôi bởi ý riêng của mình đã quyết định điều đó. Because of love. Bởi tình yêu. And so the expectation was adjusted to the reality. Như vậy thì cái kỳ vọng và cái thực tế đã được uyển chuyển cho phù hợp với thực tế. And because of that, D.T. and his wife lived happily ever after. Và vì thế mà tôi và vợ tôi đã sống hạnh phúc mãi mãi về sau. Does this make sense to you? Điều này có bà chị em hiểu không ạ? And again I say the key point here is willingness. Và tôi nói cái ý quan trọng nhất là sự sẵn lòng của chính mình. Because I am in love with my wife, am I willing to make this accommodation? Vì tôi yêu vợ tôi có sẵn lòng làm điều đó để mà dung hòa với vợ tôi không? And if I do that, it turns to joy instead of. Nếu tôi làm điều đó, nó sẽ là niềm vui thay vì là nỗi buồn của gia đình chúng tôi. Now, accommodation can be going on up until year 25 or more in a marriage. Cái giai đoạn mà dung hòa này có thể kéo dài tới khoảng năm tới 25 ở trong hôn nhân. You understand there are some differences that are so deeply embedded. Quý vị phải biết rằng có một số sự khác biệt nó rất là sâu sắc. Like I talked about anger cycles. Giống như tôi nói về cái vòng tròn của tức giận. And there are personality differences. Và có những sự khác biệt về tính cách. And it's interesting that sometimes a quiet person will marry a gregarious person. Sometimes đôi khi tôi cảm thấy rất là thú vị là những người mà hiền hậu lại cưới những người mà rất là tức giận. And then the talkative person wonders why his wife is so quiet all the time. Rồi đôi khi có những người nói nhiều gần chết nhưng mà khi lấy vợ im lặng không nói gì hết. And she wonders why he always wants to have a crowd come over to visit. Rồi có những người thì một người thích sống đơn độc một mình lại có cưới một người mà thích có nhiều người đến thăm. And 25 years from the marriage, that situation still remains. Và 25 năm sau cái tình huống nó vẫn như vậy. That you can't change it, you have to manage it. Thì không thể thay đổi được thì lúc bấy giờ chúng ta sẽ phải quản trị nó. But people who continue this way, nhưng mà những người tiếp tục trong cái cuộc sống như vậy, who accommodate themselves to their differences, đã dung hòa để tiếp nhận những sự khác biệt rồi, often find that those differences become points of endearment. Thì đôi khi lại nhận thấy rằng những sự khác biệt đó đôi khi nhìn lại thấy nó dễ thương. And they enter the fourth stage of marriage, which is mature marriage. Thì họ bước vào giai đoạn thứ tư của hôn nhân, đó là giai đoạn hôn nhân trưởng thành. I know my wife well enough. Tôi biết vợ tôi rõ đến nỗi that I can go home. Tôi có thể về nhà. And I can do certain things that will make her upset in 5 minutes. Tôi biết tôi phải làm cái gì mà có thể khiến cho bà bực bội trong vòng 5 phút. She will wonder what I came home for. Và cô sẽ ngạc nhiên là tôi về nhà làm cái gì. You think I'm going to do that when I go home? Quý vị nghĩ rằng tôi có làm điều đó không? There's no point. Không có lý do gì phải làm như vậy. I know that doesn't go anywhere. Tôi biết là nó không đi đến đâu hết. And she could aggravate me pretty badly in a short time. Và cô cũng biết cách để làm cho tôi bực rất nhanh chóng. But you see, by living together all these years, we know where those areas are. Và quý vị thấy, bởi vì sống biết bao nhiêu năm với nhau, chúng tôi biết những cái chỗ nào là những and cái we đó. accept those differences. Và chúng tôi đã chấp nhận sự khác biệt đó. And because of love, we don't aggravate each other. Và bởi vì tình yêu, chúng tôi không chọc giận lẫn nhau. At least not on purpose. Hoặc là ít nhất là không có chủ ý để làm điều đó. And so in mature marriage, you find these two people who have grown toward each other through the circumstances. Như vậy thì trong hôn nhân trưởng thành, quý vị sẽ thấy có hai người đến với nhau, phải không ạ? Qua biết bao nhiêu thăng trầm và những sự khác biệt để ở lại với nhau. And they find that the emotional intensity of early marriage, và họ phát hiện là cái sự nồng nàn của giai đoạn đầu trong hôn nhân, has been exchanged for a deep connection and a bond. Đã được đổi bằng một cái sự liên kết mật thiết tâm giao giữa hai người. Many times they can sit together in the same room and not say a word. Đôi khi họ có thể hai người ngồi chung một phòng mà không nói một câu nào. And yet feel great companionship. Và họ cảm nhận được tình yêu với nhau. They realize that their lives are tied together and no matter what happens they will not be going separate. Họ nhận thức một điều, họ đã được kết dính với nhau và dù có chuyện gì xảy ra họ sẽ không lìa bỏ nhau. And I like what one man said. Và tôi thích một điều mà có một người đã nói. He said that kind of marriage là cái loại hôn nhân như thế allows you to enjoy the profound absence of loneliness. Cho phép chúng ta có thể thưởng thức được sự vắng mặt của sự cô đơn. Loneliness is very hard for us to experience.
Cô đơn là một cái điều gì đó rất là khó cho chúng ta để chấp nhận. But in mature marriage, you will never be lonely. Thì khi trong hôn nhân trưởng thành, chúng ta không bao giờ cô đơn. You know that your spouse is with you through thick and thin. Chúng ta biết rõ người phối ngẫu của chúng ta luôn ở cùng mình qua những đoạn khúc thăng trầm và các cung bậc của cảm xúc của đời sống. You know that if everybody hates you, you will still have a friend. Nếu mà chúng ta biết rằng nếu có ai đó ghét mình vẫn luôn có một người bạn trung thành. You know that if you make a mistake or do something foolish, Nếu chúng ta biết rằng mình có làm một cái sai lầm hay làm một cái gì đó khờ dại, that you may still have a few words of understanding. chúng ta vẫn sẽ có ai đó nói những lời của sự cảm thông. After they point out that you did something foolish. Sau khi họ chỉ ra là chúng ta đã làm cái sai. And so I want you to think about marriage in the big picture. Cho nên tôi muốn bạn chị em khi nghĩ về hôn nhân thì phải nghĩ về một bức tranh lớn của hôn nhân. It is true that the greatest benefits of marriage come when you reach mature marriage. Đúng là trong hôn nhân cái lợi ích cao quý nhất nó đến là trong cái giai đoạn trưởng thành của hôn nhân. That's when the great sense of belonging exists. Đó là cái lúc mà chúng ta cảm thấy mình hiện hữu, thực hữu và thuộc về nhau. That's when the issues that you used to fight about are gone. Đó là thời điểm mà tất cả những điều chúng ta đã từng đấu đá, cạnh tranh lẫn nhau bây giờ không còn nữa. That's when you say I love you, it has a very deep meaning. Đó là cái thời điểm mà cái chữ anh yêu em yêu anh nó có một cái độ nặng hơn bất cứ bao giờ hết. I would love for everybody who is married to have that experience. Tôi mong ước cho tất cả những người kết hôn có thể đến được cái kinh nghiệm đó. It comes only with time. Nó chỉ đến bởi thời gian mà thôi. And with love. Với tình yêu. And with negotiation. Với tất cả những sự thương thảo với nhau. So, maybe I should just share one more thing here quickly. Có thể tôi sẽ chia sẻ một điều ngắn gọn ở đây. There is in life this thing that in English we call goodwill. Ở trong tiếng Anh chúng ta có một cái chữ gọi là ý tốt lành. Goodwill is where you give the other person the benefit of the doubt. Cái chữ đó gọi là thiện chí. Thiện chí là khi chúng ta dành cho người kia, trong tiếng Anh gọi là benefit of the doubt, có nghĩa là chúng ta dành một cái sự tin tưởng trước hết cho cái người đó. If you have made a nice supper and your husband is late, nếu chúng ta đã chuẩn bị một cái bữa ăn rất là ngon nhưng mà chồng của mình về nhà trễ, there is goodwill between you, thì cái điều là thiện chí giữa hai người là gì? You will assume that there is some significant reason why he didn't come home. Cái thiện chí là khi người vợ sẽ giả định rằng chồng tôi có một việc gì đó rất quan trọng và đó là lý do tại sao ông vẫn chưa về nhà. If there is no goodwill, what will you assume? Nhưng mà nếu không có thiện chí thì chúng ta giả sử như thế nào? You will assume that he is just being ugly. Là or being inattentive or doesn't care. Chúng ta sẽ nghĩ rằng cái ông này là cái ông thờ ơ, vô tâm, no caring. When I work with young couples as they are planning to be married, khi tôi làm việc với những người trẻ khi mà họ chuẩn bị kết hôn, I tell them I want you to imagine above your head is a big tank. Tôi nói rằng hãy tưởng tượng cái trên đầu của mình là một cái thau nước lớn. And that's where you keep goodwill. Là nơi đó mình chứa thiện chí. And goodwill is very valuable. Thiện chí là một cái điều rất quan trọng. Because when something happens to create a problem, có cái chuyện gì xảy ra và tạo ra một cái vấn đề, and you give way to your spouse, và chúng ta nhường nhịn chồng vợ của mình, you will take down some goodwill and wash yourself and you will feel okay. Chúng ta sẽ lấy một chút thiện chí đó và rửa bản thân mình và cảm thấy you ok. You will say, well, she really didn't mean it. Chúng ta sẽ nói rằng là cô ta không có cố ý. Or really he didn't have a choice about that. Hay là anh ta thật sự không có sự chọn lựa. And you will draw down the goodwill. Và chúng ta sẽ lấy cái phần goodwill, cái phần thiện chí đó. And you will overlook it and you will be happy. Chúng ta sẽ làm bình yên tâm hồn mình và chúng ta sẽ không có chú trọng chuyện đó, chúng ta sẽ cảm thấy bình an. The tank came down. Nhưng mà càng xài thiện chí đó thì nó càng hết. And I tell people, và tôi nói với mọi người, if you do something that requires your spouse to use goodwill, nếu mà chúng ta làm một cái điều gì đó mà đòi hỏi chồng hay vợ của mình phải sử dụng cái sự thiện chí mà người đó dành cho mình đó, you better quickly put some back. Thì mình phải làm ơn mình refill, mình đổ lại một chút xíu vào trong đó. We know how to do that, right? Chúng ta biết cách làm điều đó phải không? Especially when we are first in love. Nhất là khi chúng ta lần đầu tiên biết yêu. Young men are downtown and they see chocolates. Một cái người đàn ông, người trẻ xuống dưới phố và thấy sô cô la. And they think, I could make some points if I take some chocolates to give to my girlfriend, right? Và người đàn ông đó sẽ nghĩ tôi sẽ được vài điểm nếu tôi lấy cái sô cô la đó đưa cho bạn gái tôi. Or the woman says, I will surprise him and tell him I made a candlelight dinner. Would he like to come over? Hay là người bạn gái có thể nói, tôi sẽ làm cho anh ngạc nhiên để tôi đã nấu một bữa ăn ngon, thắp đèn cầy và mời anh bước sang nhà mình. Goodwill is created by kind deeds that are
spontaneous. Những cái thiện chí này nó được tạo ra bởi cái người phối ngẫu của mình làm những điều mang tính chất tử tế, gây dựng cho mình. They send a message that while I was away, I was thinking about you. Nó gửi một cái sứ điệp rằng trong lúc không có mặt em hay anh ở đây, anh luôn nghĩ tốt về em. And so we interpret them as a gesture of love. Và chúng ta thông dịch nó là một nghĩa cử của tình yêu. I use another explanation sometimes. Tôi dùng một cái cách khác để giải thích đôi khi. I say goodwill is like the oil in your transmission of your car. Hãy nghĩ về thiện chí trong hôn nhân giống như là dầu trong hộp số của quý vị. If the oil is in there, nếu dầu trong hộp số còn ở trong đó, all the gears change fine. Thì những cái lên số một cách dễ dàng. But what happens if the oil runs out? Nhưng mà nếu mà dầu cạn xuống, chuyện gì xảy ra? Then you destroy the transmission. Chúng ta sẽ hủy hoại hộp số của chiếc xe. If you are dating or if you are married, cho nên nếu chúng ta đang hẹn hò hay là chúng ta kết hôn, be a little bit imaginative. Hãy cố gắng suy tưởng một chút xíu. Do things that create goodwill. Hãy làm những điều có thể tạo ra được điểm trong lòng của người yêu, nghĩa là vợ chồng của mình. In my generation, one of the ways young men created goodwill. Ở trong thế hệ của tôi, một trong những cách mà đàn ông có thể lấy điểm với When it was time to get in the car, they would go around on the lady's side. Yes. Thì đến cái thời điểm mà lên xe, người đàn ông sẽ bước qua bên kia của cái ghế passenger. And they would open the door. Họ sẽ mở cửa. To this day, và đến ngày hôm nay, if I do that, nếu tôi làm như vậy, my wife smiles. Vợ tôi cười. And she says, "Thank you, goodwill." Vợ tôi nói, "Thank you, thiện chí." Thank you, DT. Some points for you. Và vợ tôi nói, "Good, cho một vài điểm." Anyway, you get the point. Quý vị hiểu ý tôi. That when we are acting in a kind way, we generate goodwill, and goodwill is a wonderful instrument for the preservation of happy marriage. Khi chúng ta làm những điều tử tế, chúng ta để dành cái thiện chí trong lòng của người yêu mình, và điều đó sẽ tốt cho hôn nhân của chúng ta. So now I've told you everything I know about marriage. Bây giờ tôi đã nói với bạn trên những gì tôi biết về hôn nhân. I don't think that's true. I just was joking with you. Tôi chỉ nói giỡn thôi chứ không phải là tất cả những gì. But thank you for listening to me. Nhưng mà cảm ơn bạn trên đã lắng nghe.